Tình yêu, tình nghĩa vợ chồng luôn minh và
Thank you.
Thank you.
cỏ non rất mềm, này mùa xuân rất hiền, này là hoa rất thơm, này là giọt sương chiếu nặng hạt ngọc trên lá cỏ, trên bông thầm xuân trước hiền nhà. Vì em đã biết anh chiều qua, người em vẫn thấy khi nằm mơ, người vừa hiền khô dễ thương lại vừa đẹp trai nhất vùng, đến theo cùng hoa cùng xuân và mùa xuân. Biết em đã mang một mối tình hậu ưu vô. Biết em thiết lên có hoa thật là dễ. Lao sao cùng đàn em
chùm xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, và nơi đây em đang chờ anh say mộng kết thương. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao, ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao, cùng đàn em trong vườn xuân. Trai là anh công tử hào hoa, nhất gái quê em quê các con nhà, tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng màu đen rất lằng. Đôi trai tài gái sắc kém chi nhau, đôi trai tài gái sắc kém chi nhau. Anh nhất làng trong thì em nhất làng. Tiếng giang đồn anh công tử giàu sang nè, tiếng cùng giang em có út hộp xoan. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh, nhà em lắm vườn trái cây rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, dựng đôi là mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê, con gái thớt lợn. Trai tài gái sắc đám cưới thật vui ghê, trăm thuyền núi to 50 giò lai rước dâu rộn ràng. À, từng bừng pháo nổ bia rượu cũng nổ, tiếng trong nhà vang lên ăn mừng nguyên ương. 500 con gà trống, 600 con vịt cồn, rất vàng lừng anh công tử chiều chơi, rất nổi danh em tươi mát trên đời. Hồi môn lớn ruộng vườn trâu bò lắm, đi đâu xá chuyện tốn hao vất vả. Năm trăng mật đi khắp thế gian chơi,
sao trăng mơ ta vẫn cứ rong chơi. Em nhất hành tinh và anh nhất trần. Rất vàng lừng anh công tử chịu chơi, rất nổi danh em tươi mát trên đời. Hồi môn lớn ruộng vườn trâu bò lắm, thì đâu xa chuyện tốn hao vất vả. Năm trăng mật đi khắp thế gian chơi nè, sao trăng mơ ta vẫn cứ rong chơi. Em nhất hành tình và anh nhất trần đời. Sao trăng mơ ta vẫn cứ rong chơi. Em nhất hành tình và anh nhất trần đời.